Vince vì anh là Andre. Không tình cảm như Vince vì chỉ cần pussy. Nhưng đến mực đã lâu rồi đã chuyển sang màu xanh. Nếu em không ưng khác sẽ hôn ai? Hãy hôn anh đi nhưng đang nhớ đến giữ vai hoa hồng và cả ánh nến. Với em sẽ không còn nhớ họ và tên, anh sẽ gọi em là tốt như nickname. Nếu không chịu em không làm với người khác sẽ họ sẽ ôm và hôn lên những hình vẽ trên bản nhạc này để replay. Biết em nhớ anh tặng em và nhà đây. Right right, anh là Mr. Right. Bye bye, em là một lựa chọn sai. Anh chọn người khác để làm tốt hơn. Còn em hãy cố gắng làm quen với cô đơn. Kiss and all the tattoos. Người mới sẽ làm nó chung. Người ta cũng vất vả, anh cũng vậy. Hôn lên họ, hôn lên những phần trẻ vậy. Anh tặng em vào nhà đây. Right right, anh là Mr. Right. Bye bye, em là một lựa chọn sai.